các bạn cho cá ăn. Đâu? Đâu mấy bạn? Đâu cá ăn? Đâu đồ ăn cho cá đâu, cho mẹ xem bên này. Rất là nhớ nhớ chỗ đây nha. Nó ăn kìa. Rồi. Rồi Mio ra cho cá ăn. Đâu cho mẹ xem bên này. Nó ăn cho cá đâu con? Ồ, thế thì không thảy cho mấy con cá ra đây nè. Nó ăn kìa. Rồi đứng đây. Rồi đứng đây ba cho cá ăn. Rồi. Con có cho cá ăn không? Rồi đứng đây. Ba hiểu rồi, Mio. Ít thôi, cho từ biết từ biết nè, mấy con này nè, qua đây mấy con này ăn nè. Nhiều quá, con nhiều quá nó ăn nó bể bụng nó chết á, nhá. Ít thôi, vài viên thôi nè, Mio. Mio. Bên đây có con bụng nè. Mio cho đi vài viên vài. Trời, nhiều quá. Cái lần trước cứ ăn cá bể bụng luôn rồi. Mấy cá chép nó chắc chết hết rồi quá. Tội nghiệp mấy con cá. Trước cá dài nè, cá chết bự dài nè. Cá đợt trước đâu, cá đợt trước chết hết rồi quá. À, cái dễ thương quá à. Đó, dễ thương lúc trước con cho ăn nguyên một cái bao quá, bởi vậy nó thúi nước nó chết hết rồi đó. Bây giờ còn nguyên cái ao không, mà sao rồi mình cho ăn tiếp nha. Thôi ra làm sao cho cá làm sao ăn đi. Cá này cá kiển mà ăn kêu đó chắc bội thật hết luôn á. Ít thôi nha, đừng nhiều quá nó thiếu nước luôn á. Trời ơi. Rồi, đi qua anh kia cho ăn cá. Quăng đi con, quăng xuống đi. Quăng ra xa kìa. Kìa, quăng ngay cho bên này cũng được. Quyên, cẩn thận. Không. Rồi, con quăng đi, rồi con quăng đi. Quăng xa ra. Ít thôi, dạ. Ít thôi, Cherry đừng nhiều quá, rồi quăng xa ra. Quăng xa ra. Trời ơi, đứa nào mới hất một đá xuống vậy? Mio là chỗ ăn hoành tráng lắm. Chưa thấy cá nổi lên ta. Nhím cho nào sao? À, nguyên cái đám Lula mình về quậy con cái cá bỏ chạy hết kìa, đục nước hết rồi kìa. Cá làm sao quá trời luôn rồi ba. Cá làm sao nhiều lắm. Ê cái mũi con cá làm đó thì thấy không? Con ném xa ra cho cá biết. Nguyên đừng có chờ. Bỏ cá rồi. Đó. Bỏ rồi. Bỏ rồi. Bỏ cá rồi. Này quăng tới không con? Đó, này quăng tới rồi đó. Trời ơi, cái gì mà cho quá trời. À kìa, cá bự nổi lên rồi kìa. Cá bự kìa. Rồi mình đem qua kia đi. Ê, cá bự kìa. Anh bớt đi. Đó, cá bự nó nổi lên nó ăn rồi đó con. Cái khu lịch cạn bên kia nó sâu hơn á. Đây nè, đó, cá quậy rồi đó. Nè, con nó quần quá trời đây nè. Đó, bây giờ bắt đầu cá nó biết nó chạy lại. Đâu, cá đâu? Cá đầu. Cái đầu. À, cái đầu cá hả? Cá đầu cá rồi.